Tây An, kinh đô của 13 triều đại phong kiến Trung Hoa với lịch sử hơn 3.000 năm hình thành và phát triển. Lạc Dương, thần đô gắn liền với hình ảnh của nữ hoàng đế Võ Tắc Thiên, được mệnh danh là mẫu đơn thành. Hai thành phố này sẽ là điểm đến tiếp theo trên hành trình khám phá đất nước Trung Quốc của mình. Vô số các điểm đến nổi tiếng bậc nhất Trung Quốc sẽ xuất hiện trong hành trình kéo dài 7 ngày này. Từ khu khai quật đội quân Đất Nung của hoàng đế Tần Thủy Hoàng đến khu vực động Long Môn gắn liền với nhiều truyền thuyết ly kỳ. Từ cột mốc khởi đầu của con đường tơ lụa huyền thoại đến ngôi chùa gắn liền với câu chuyện Tây Du Ký quen thuộc. Song song với hành trình lịch sử này thì hành trình ẩm thực ở Tây An cùng vô số những món ăn độc đáo cũng sẽ làm bạn phải thốt lên thiên đường ẩm thực Trung Hoa đây rồi. Mình là Leon Xỉn To và chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuỗi vlog review du lịch Trung Quốc tự túc trên kênh của mình. Trong tập hôm nay, mình sẽ dẫn mọi người đi khám phá khu vực khai quật hơn 6.000 bức tượng quân sĩ thuộc đội quân Đất Nung lừng lẫy của hoàng đế Tần Thủy Hoàng. Lịch sử hơn 3.000 năm của khu lăng mộ này sẽ mở ra cho chúng ta rất nhiều câu chuyện ly kỳ mà cả thế giới chỉ mới được biết trong khoảng 50 năm trở lại đây. Những bí ẩn xung quanh khu lăng mộ của vị hoàng đế đầu tiên của Trung Hoa cùng đội quân Đất Nung khổng lồ của ông sẽ dần được mình hé lộ trong suốt hành trình của tập này. Bên cạnh đó, mình còn sẽ đưa mọi người đến với Hoa Thanh Cung, cung điện lộng lẫy gắn liền với chuyện tình nổi tiếng của Dương Quý Phi và Đường Minh Hoàng. Và hòa mình vào câu chuyện tình này thông qua trải nghiệm xem buổi diễn Tây An Thiên Cổ Tình giữa cái lạnh âm độ ở Tây An. Còn chờ đợi gì nữa, hãy cùng mình vào ngay với tập vlog của ngày hôm nay nha. Hello, chào buổi sáng mọi người. Hôm nay lại là một ngày mới ở Tây An và mình chuẩn bị đi đến khu vực Binh Mã Dũng, một trong những khu vực rất nổi tiếng ở thành phố này. Sáng nay thì từ khu vực khách sạn của mình thì mình sẽ phải sử dụng 2 lai tàu cùng với một tuyến xe bus. Tổng cộng thời gian di chuyển đâu đó sẽ lên tới 2 tiếng đồng hồ. Ở đây có một cái bản đồ nè để mình tóm lược cái quãng đường di chuyển ha. Mình bắt đầu từ cái ga trên lai số 6 tên là Zhonglo. Sau đó mình sẽ đi khoảng mười mấy trạm đến cái ga tên là Phan Chi Chen. Và từ ga Phan Chi Chen này thì mình sẽ đổi từ lai số 6 qua lai số 9. Đi lai số 9 đến cái khu vực cung điện tên là Hoa Thanh. Rồi từ cung điện Hoa Thanh này mình sẽ bắt một chuyến xe bus số 613 để có thể đến với khu vực Binh Mã Dũng ở đây. Rất là xa luôn mọi người, quãng đường di chuyển miệt mài. Mình đã đến được trạm tàu Hoa Thanh Trì và bây giờ thì sẽ đi ra Exit C để đón chuyến xe bus số 613 đi thẳng đến khu vực Binh Mã Dũng mọi người ha. Wow, cái tường ngoài sau rất là đẹp luôn nha. Ở đây thì sẽ có các cái quầy thông tin du lịch, mọi người không biết đường thì cứ đến hỏi ha. Hồi nãy mình mới vừa hỏi người ta chỉ mình ra Exit C. Hoa Thanh Cung cũng là một trong những cái cung điện rất là nổi tiếng ở thành phố Tây An này. Nó gắn liền với lại câu chuyện tình của hoàng đế nhà Đường với lại Dương Quý Phi. Chiều nay thì mình sẽ dòng lại đây để mình tham quan cái khu vực Hoa Thanh Cung này cùng với xem cái show biểu diễn ở đây. Bây giờ thì mình sẽ phải đi thẳng tới Binh Mã Dũng trước. Vừa lên cổng C là mọi người sẽ thấy cái khu vực đậu xe bus số 613 ở đây luôn ha. Đây, hồi nãy các bạn ở trong quầy thông tin hướng dẫn mình là đi lên đây, giá chỉ có 5 tệ thôi. Đây là xe bus mọi người ha, có rất là nhiều cái mã QR code để mọi người có thể scan trả tiền nha. Bây giờ mình đang scan ở đây để mình trả tiền cho người ta. Ở dưới cái trạm tàu có rất là nhiều cái dịch vụ du lịch, họ để cái giá là 10 tệ. Thì mọi người hãy lên mặt đất, sau đó đi tới cái khu vực trạm này nha, chỉ có 5 tệ thôi. Mình vừa đi xe bus số 613 đến được với khu vực Binh Mã Dũng rồi mọi người ha. Khi mà xuống xe á, mọi người sẽ thấy là cái bạn nhân viên bạn cầm một cái cờ màu đỏ. Bạn hướng dẫn chúng ta đi đâu đó thì mọi người đừng có đi theo nha. Cái đó hình như là người ta hướng dẫn đi suối nước nóng ở Hoa Thanh Cung chứ không phải là đi vô khu vực Binh Mã Dũng nha. Mọi người xuống xe bus rồi đi thẳng lên chút xíu, băng qua đường là sẽ đến được cái khu vực cổng. Phía trước là khu vực lối vào của Binh Mã Dũng. Binh Mã Dũng là theo cách gọi của người Trung Quốc đó mọi người. Còn cái tên đầy đủ của khu vực này là Bảo tàng Lăng mộ Tần Thủy Hoàng với lại Bảo tàng đội quân Đất Nung nha. Ngay phía cổng vào là thấy ngay một bức tượng của Tần Thủy Hoàng ở bên đây rồi ha mọi người. Nhân vật gắn liền với lại cái khu vực Binh Mã Dũng này. Đây là khu vực cổng vào chính thức của Binh Mã Dũng nè mọi người ha. Mình sẽ đi thẳng về phía trước, nó sẽ có một cái khu vực bán vé rất là rộng luôn. Hy vọng là không bị xếp hàng quá là nhiều.
Hồi nãy mình có thử mua vé ở trên WeChat bằng cách là scan cái mã QR code, nhưng mà nó yêu cầu có số điện thoại Trung Quốc mọi người ạ. Không có mua vé trực tuyến được. Bây giờ thì mình sẽ phải đi vô trong cái quầy đó để xếp hàng. Giá vé là 120 tệ cho người lớn mọi người ha. Tức là khoảng đâu đó 450-500 ngàn á. Ta-da, mình đã mua được vé rồi đây mọi người. Khu vực bán vé rất là vắng luôn, tại vì hầu hết mọi người đều mua trực tuyến hết rồi. Vào cái thời điểm mùa đông mà mình đang đi này thì cái khu vực Binh Mã Dũng sẽ mở cửa từ 8 giờ cho tới 4 giờ rưỡi mọi người ha. Rồi từ khu vực bán vé bên kia mình sẽ đi vô đây để qua cổng. Hôm nay mùa thấp điểm hình như chỉ có một cổng này mở thôi. Vé đây rồi, let's go. Dù là mùa thấp điểm nhưng mà cũng khá là đông nha mọi người. Xếp hàng cũng lâu lâu một xíu đó. Hình như là người ta cho vô theo đợt cho nên nó hơi bị lâu một xíu. Sẽ có một cái cổng kiểm soát an ninh ở đằng kia, phải scan hành lý và mọi người tuyệt đối đừng có đem cái hộp quẹt nha. Trước tiên thì chúng ta cùng coi qua cái khu vực này nó bao gồm những gì ha mọi người. Đầu tiên là khu vực cổng vào của chúng ta mới đây nè. Mình sẽ thả bộ đi vào trong này để tham quan đội quân Đức Nung ở đây. Sau đó thì sẽ vòng ngược ra cái cổng ngoài này để đi xe điện chạy qua 1.5 km tới khu vực lăng mộ của Tần Thủy Hoàng ở bên đây. Đấy, và khu vực xe điện thì nó nằm ngay ở cái hướng này. Mọi người vừa vô là thấy cái khu vực xe điện luôn ha. Hôm nay là lần đầu tiên mà mình thấy là mình hòa nhập với người Trung Quốc vậy luôn á mọi người. Tại vì mình mặc đồ đen. Mọi người qua đây mà cứ mặc đồ đen là thấy giống như là rất hòa hợp với người Trung Quốc nha. Bên đây người ta thích mặc đồ đen cực kỳ luôn, đặc biệt là vào mùa đông. Mấy bữa mặc đồ trắng hoặc là đồ màu á là nhìn ra biết ngay khách du lịch luôn á. Hôm nay mặc chơi nguyên một cây màu đen từ trên xuống dưới. Hòa nhập cộng đồng dễ sợ luôn. Đường đi vô quá trời thơm họng luôn mọi người. Lá vàng rơi lã chả lã chả. Nhiệt độ hôm nay rất là thích luôn, rơi vào khoảng đâu đó 3 cho tới 4 độ. Và bây giờ thì có mặt trời chiếu nữa cho nên là rất là ấm áp. Mình đang đi là vào đầu đông ha mọi người. Và hôm nay là ngày thứ Bảy. Thấy cũng không tới nỗi đông lắm. Ở trong những cái thước phim mọi người review mình thấy đông cực kỳ. Chắc cái đó là mọi người đi vào mùa cao điểm quá. Mình đang đi vào mùa thấp điểm ha. Đi bộ vô chút xíu là tới được rồi nha mọi người. Không tới 5 phút đâu. Khá là gần. Và ở dọc dọc trên cái đường đi nó sẽ có những cái mã QR code để cho mọi người có thể scan để nghe được cái audio hướng dẫn. Có tiếng Anh với lại tiếng Hoa mọi người ha. Mình thấy ở đây người ta toàn là đi khách đoàn không à. Hình như có mình đi mình luôn á. Đây là bản đồ chi tiết của khu vực Binh Mã Dũng mọi người ha. Mình vừa qua cổng này. Ở đây sẽ là cái khu vực tham quan số 1 nè. Dưới đây là số 2, bên kia là số 3. Và có rất là nhiều cái khu triển lãm ở đây nữa. Chắc là mọi người cũng thắc mắc là tại sao lại có những cái khu vực triển lãm phân chia ra như vậy đúng không? Tại vì cái khu vực khai quật của Binh Mã Dũng này nó có 3 khu vực chính. Thành ra là người ta phải chia ra thành 3 khu. Mỗi khu thì sẽ có số lượng tượng Đất Nung khác nhau. Và ở mỗi cái khu như vậy thì chức năng của những cái tượng binh sĩ này nó lại khác nhau nữa. Thành ra là có tới 3 khu vực để tham quan cùng với rất nhiều những cái triển lãm để cho mọi người có thể xem. Bây giờ thì mình sẽ vào khu vực đầu tiên để vô coi cái khu vực Đất Nung được khai quật với số lượng tượng nhiều nhất. Bây giờ mời mọi người cùng mình tiến vào khu vực khai quật đầu tiên của binh đoàn Đất Nung Tần Thủy Hoàng. Đây là khu vực khai quật lớn nhất với số lượng tượng lên tới là 6.000 bức tượng Đất Nung. Khu vực tham quan siêu rộng luôn mọi người. Ở đây người ta đã khai quật được rất là nhiều những cái bức tượng. Số lượng của các cái tượng Đất Nung nó lên tới 6.000 cái bức tượng khác nhau. Nhưng mà cái khu vực trưng bày này thì chúng ta chỉ xem được khoảng 2.000 bức tượng thôi. Do là có rất nhiều bức tượng mà người ta chưa có phục hồi được hoàn toàn. Khu vực tham quan sẽ kéo dài từ cái chỗ lối vô qua tới những cái góc ở bên đây luôn. Khu vực khai quật này thì nó nằm ở phía tây so với lăng mộ của Tần Thủy Hoàng. Và người ta nói rằng đây là cái khu vực của cái binh đoàn mà gọi là dẫn đầu cho cái việc bảo vệ lăng mộ của nhà vua. Thành ra là số lượng cái quân sĩ Đất Nung ở đây nó rất là lớn luôn.
Có một điều đặc biệt mình thấy ở đây là các cái bức tượng á, sẽ quay về tứ phía luôn nha mọi người. Ví dụ như ở phía này mọi người sẽ thấy các cái bức tượng là quay mặt về cái phía bên trong. Những cái phía này thì sẽ quay mặt về phía trước. Còn ở phía bên kia thì cũng sẽ có những bức tượng quay về phía bên trái. Binh đoàn này bảo vệ tứ phía cho lăng mộ của Tần Thủy Hoàng luôn mọi người ha. Đây là số lượng con người ở phía sau lưng mình. Đông dã man. Theo như những cái chú thích mà mình đọc được ở bảo tàng này á, thì người ta chưa hề biết tới đội quân Đức Nung này cho đến khi nó được khai quật vào năm 1974. Bởi những người dân ở đây người ta đã đào giếng á mọi người, thì người ta phát hiện ra được là có một cái tượng Đức Nung. Sau đó thì toàn bộ các khu vực này được khai quật. Đội quân Đức Nung này thì được cho rằng là đã được xây dựng từ những năm 200 trước công nguyên nha mọi người. Đến tận thời điểm hiện tại thì đã có tuổi đời lên tới hơn 2.000 năm tuổi. Để mình tính thử coi, bây giờ là năm 2024, tức là khoảng 2.200 năm tuổi. Ôi trời ơi, hơn 2 thiên niên kỷ đã trôi qua. Và bây giờ những cái dấu tích này được phát lộ cho chúng ta xem. Bên dưới khu vực trưng bày kia là những tượng Đức Nung đã được phục dựng lại. Còn trên đây thì chúng ta sẽ thấy những cái tượng Đức Nung vừa được mới khai quật. Nó giống như là một cái đống hỗn độn á mọi người. Sau đó người ta phải lắp ghép lại và có những sợi dây ràng lại như thế này để cho nó kết dính lại với nhau. Khu vực khai quật này vẫn đang còn hoạt động đó nha mọi người. Có rất là nhiều những cái tượng binh sĩ đang được lắp ghép lại với nhau ở đây. Và người ta có những cái đánh dấu ở trên những cái bức tượng nữa. Mình thấy có đánh dấu chấm xanh rồi chấm đỏ. Để mình đi qua bển mình coi thử xem cách phân biệt là như thế nào. Nếu ở đằng kia chúng ta thấy những cái bức tượng được khai quật gắn được phần thân, thì ở bên đây sẽ gắn được phần tay. Và qua tới bên này là gần như hoàn chỉnh nè mọi người. Sẽ chuyển qua những cái chấm màu xanh dương và màu vàng. Hay quá ha, cái công việc khảo cổ này nó phải đòi hỏi một cái sự tỉ mỉ, rất là kiểu kiên nhẫn luôn á. Tại vì khi khai quật lên nó là những cái giống như là đống gạch vụn á mọi người. Sau đó người ta phải đi ghép lại với nhau từng mảnh thì nó mới ra được một cái hình tượng binh sĩ như thế này. Và để làm cho một cái khối lượng công việc là 2.000 bức tượng thì rất là nhiều luôn á. Từ năm 1974 đến thời điểm hiện tại vẫn chưa khai quật xong. Người ta nói rằng là mỗi binh sĩ ở đây thì mỗi người sẽ có một cái khuôn mặt biểu cảm khác nhau. Và hồi nãy giờ mình đứng ngắm thì đúng là như vậy mọi người. Không có cái nào giống cái nào luôn á. Rất là nhiều những cái khuôn mặt khác nhau với hình dáng mắt nè, chân mày nè, rồi miệng nè, rồi có cả râu nữa. Khác nhau hoàn toàn luôn. Và trang phục của các binh sĩ này cũng khác nhau nha mọi người. Nhưng có một điểm chung là mình thấy cái hình dáng tay. Mọi người có thể thấy là họ để tay giống như là đang cầm một cái vật gì đó đúng không? Đó chính là cầm những cái vũ khí ha mọi người. Những cái cây giáo mát được làm bằng gỗ với lại kim loại. Những cái chi tiết trên cái giáp được làm rất là tỉ mỉ luôn. Giống như là những cái miếng kim loại nó được dát vào với nhau vậy đó. Mỗi người một khuôn mặt nhìn rất là đặc sắc luôn. Ngoài tượng binh sĩ Đức Nung ra thì ở khu vực 1 này chúng ta còn thấy những cái tượng ngựa Đức Nung nữa nha mọi người. Một lát nữa qua khu vực 2 và khu vực 3 thì chúng ta còn sẽ nhìn thấy những cái cỗ xe. Bây giờ tạm rời xa khu vực 1, chúng ta sẽ đi qua khu vực 2 và 3 để tiếp tục khám phá ha. Wow, bước ra ngoài một cái là muốn lạnh giá luôn mọi người ơi, đóng băng, đóng băng. Bây giờ mình đang tiến vào khu vực trưng bày số 2. Đây, nghe sau lưng mình. Let's go, let's go. Ở đây thì có một cái khu vực kiểu giống như là trải nghiệm á mọi người. Hình như là vô đó để có thể gắn mặt mình vô những cái bức tượng thì phải. Giá là 68 tệ. Ở khu khai quật 2 này thì mình được nhìn thấy người ta đang tiến hành cái việc khai quật luôn. Và người ta chia thành 4 ô. Mỗi ô giống như là nằm trong một cái tường thành vậy đó mọi người. Khu vực này thì chúng ta sẽ nhìn thấy được những cái mảnh vụn của những cái tường gạch, những cái nền đất và cả những người binh sĩ cũng như những cái tượng ngựa. Bên cạnh đó thì ở đây người ta có chụp một cái bức ảnh mà mình thấy rất là ấn tượng luôn. Quá trình khai quật một cái đầu tượng nè. Chúng ta sẽ không được nhìn thấy những cái tượng binh sĩ ở bên khu vực khai quật, mà thay vào đó chúng ta sẽ được xem rất là gần. Tại vì những cái tượng binh sĩ này đang được đặt ở trong những cái lồng kính. Wow, rất là đông người tập trung ở đây luôn. Một bức tượng phải nói là rất hoàn chỉnh luôn á mọi người. Rất chi tiết luôn. Đường nét khuôn mặt, mọi thứ đều rất hoàn hảo. Đây có vẻ là một binh sĩ đang ở tư thế quỳ để cầm một cái cây giáo.
Bên đây sẽ là bức tượng của một vị tướng mọi người ạ, một vị tướng quân. Một trong những bức tượng hiếm hoi của người tướng được khai quật ở trong khu vực khai quật 2 này. Trang phục của các vị tướng này cũng khác so với các trang phục của binh sĩ mọi người ạ. Có rất là nhiều những cái nút thắt được điêu khắc lại ở trên cái bức tượng này. Tư thế tay cũng khác luôn, tư thế tay thì không trong cái tư thế cầm những cái vũ khí nữa mà là tư thế chắp tay lại. Biểu cảm khuôn mặt cho đến cái tư thế tay rất khác luôn, rất khí chất luôn. Đúng là một người tướng quân ha. Đến bên đây thì chúng ta sẽ nhìn thấy được một cái bức tượng binh sĩ dắt ngựa mọi người ạ. Wow. Đó, cái tay ở trong kia là thấy rõ cái động tác cầm cái dây cương luôn. Còn bên đây là hình ảnh của một binh sĩ tập luyện võ công. Ở đây đã xuất hiện khu vực quầy lưu niệm rồi nè mọi người. Bán tượng các binh sĩ, binh mã dũng với lại những hình ảnh chú ngựa ha. Cái này thiệt sự là không có dám mua về để trưng nha. Nhìn rất là sợ, đáng sợ nhiều. Đi xong số 1, số 2 rồi thì chắc chắn bây giờ chúng ta phải tiến vào khu vực trưng bày số 3. Ở cái khu vực khai quật số 3 này thì cái số lượng tượng đất nung rất là ít luôn mọi người, sẽ dao động từ khoảng 30 cho đến 40 tượng thôi. Nhưng mà đặc sắc nhất chính là cái hình ảnh của cái cổ xe ngựa ở bên dưới. Đây là cái khu vực đặt cổ xe ngựa nè. Cái góc nhìn rất khó luôn mọi người. Cái góc nhìn đẹp nhất thì anh bảo vệ đang đứng ở bển không cho ai vô hết. Quá là buồn, anh bảo vệ ơi. Có vẻ là cổ xe đã biến mất, bây giờ chỉ còn lại 4 chú ngựa và những cái quan binh ở ngoài sau thôi. Đây là hình ảnh ban đầu của cái cổ xe ngựa bên dưới nè mọi người. Sẽ có 3 người đứng sau và 1 người ngồi trên cổ xe cùng với 4 chú ngựa kéo ở ngoài trước. Cái cổ xe đó hình như là làm bằng gỗ cho nên hiện tại thì nó không còn tồn tại nữa. Cái mặt cắt ở bên dưới nè. Tiếc một cái là họ toàn là trưng bày bằng tiếng Hoa thôi, rất là khó để chúng ta có thể hiểu được hết toàn bộ cái khu vực này. Nãy giờ lo đi tham quan khu vực kiểu giống như dưới lòng đất mà quên quay cảnh vật xung quanh cho mọi người coi. Đây. Đằng kia là núi Ly mọi người ha. Khu vực núi Ly này là khu vực khai quật được rất là nhiều những cái di chỉ khảo cổ xưa liên quan tới lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Bây giờ thì mình sẽ tiến tới một cái khu vực tiếp theo. Cái thứ tự đi tham quan hợp lý nhất là mọi người hãy đi số 1, qua số 3 rồi đến số 2 ha. Sau khi qua số 2 rồi mọi người sẽ vòng ngược trở lại cái khu vực quảng trường chính mà cái lối vô lúc nãy á. Sau đó thì chúng ta sẽ tiếp tục đi tham quan những cái khu vực triển lãm xung quanh đây. Bây giờ mọi người cùng đi tiếp với mình ha. Và bên đây sẽ là khu vực tham quan cuối cùng của mình ở Binh Mã Dũng, một khu vực triển lãm trưng bày. Và đây là lối vào của không gian triển lãm. Nó có chủ đề là lịch sử bị chôn giấu và những bí ẩn của triều đại đầu tiên. Ở đây sẽ có một cái sa bàn mô phỏng lại khu vực lăng mộ của Tần Thủy Hoàng. Lăng mộ của Tần Thủy Hoàng thì có một cái cấu trúc gần giống như là kim tự tháp. Đang có những cái thuyết minh về cấu trúc của cái khu vực này ở trên màn hình nè mọi người. Không gian này trưng bày lại những cái cổ vật phát lộ của thời nhà Tần, triều đại đầu tiên của Trung Quốc. Triều đại này đã bắt đầu từ khoảng 900 năm trước công nguyên. Tính đến thời điểm hiện tại là gần 3.000 năm mọi người ạ. 3 thiên niên kỷ. Rất là nhiều những cái cổ vật được trưng bày ở đây. Phải nhắc đến triều đại nhà Tần thì chắc chắn là phải nhắc đến Tần Thủy Hoàng. Ông hoàng đế đầu tiên của Trung Hoa và là người có công thống nhất Trung Hoa. Và ông cũng là người cho xây dựng Vạn Lý Trường Thành. Có rất là nhiều những cái kiến trúc được làm bằng ngói ở đây. Và hoa văn cũng rất là chi tiết luôn. 3.000 năm trước mà người ta đã làm ra những cái hoa văn như thế này đây. Phía bên đây thì sẽ có 2 cái tượng đất nung được cho là có cái tư thế khá là khác lạ so với những cái tượng đất nung được khai quật trong khu vực Binh Mã Dũng mọi người ạ. 2 bức tượng này đều có cái tư thế là tay để vào trong ống tay áo và chắp lại ở phía trước bụng. Mình đặc biệt ấn tượng với cái bức tượng ở bên đây hơn, biểu cảm mặt rất là lạ ha. Và vẫn thấy được cái màu sơn ở trên cái bức tượng này. Wow.
Đúng là một trong những cái tư thế rất khác lạ so với những cái tượng chúng ta xem nãy giờ. Đây là không gian trưng bày đội quân dưới lòng đất ha mọi người. Chúng ta sẽ gặp lại những cái bức tượng mà nãy giờ chúng ta thấy ở phía trong những cái khu vực khai quật. Rất nhiều những bức tượng được trưng bày ở trong đây với không gian dễ dàng để ngắm hơn nhiều so với khu vực ở trong cái khu vực khai quật 1, 2, 3 mọi người ha. Đó, có nhiều bức tượng chưa có được hoàn thiện nè. Cũng có những bức tượng rất là quen thuộc, ví dụ như là người binh sĩ tập võ nè, hay là một binh sĩ quỳ gối ở đây, lúc nãy chúng ta đã nhìn thấy ha. Và cái cụm tượng ấn tượng nhất ở đây có vẻ là đây. Chúng ta sẽ nhìn rõ hơn hình ảnh của 4 chú ngựa cùng với những cái binh sĩ cưỡi ngựa ở bên dưới. Wow, rất là ấn tượng luôn. Đây là cái mô hình của cái cổ xe ngựa được tái dựng lại ha. Còn đây là hình ảnh thực tế. Những gì đang còn sót lại chỉ còn lại 4 con ngựa và những binh sĩ ở đây. Cổ xe đã hoàn toàn biến mất. Ở đây là mô phỏng trang phục của những cái đội quân đất nung này khi nó còn màu sắc mọi người ha. Rất nhiều màu được sơn lên những cái đất nung này luôn. Đây là cận cảnh khuôn mặt của các binh sĩ. Rất khác nhau luôn á mọi người. Hay quá. Người ta không có sản xuất hàng loạt nha. Sản xuất thủ công, mỗi người một mặt, 10 phân vạn 10. Độ cao của mũi cũng khác nhau nha. Vô cái bảo tàng này thì chúng ta có thể ngắm nhìn rất là gần luôn. Nhìn thấy nó trực quan hơn rất là nhiều so với việc là ngắm cái đội quân đất nung ở bên khu vực khai quật 1, 2, 3 lúc nãy. Đây là một cái bức tượng đất nung mà mình thấy được cái sự tỉ mỉ cũng như là cái màu sắc vẫn còn hiện hữu ở trên cái tượng luôn mọi người ha. Nói về mức độ tỉ mỉ của bức tượng này đó, thì nếu như mà nhìn kỹ vào cái trang phục, mọi người sẽ thấy là những cái đinh tán ở trên cái bộ giáp này được làm rất là chi tiết luôn. Bên cạnh đó thì những cái sợi dây kết nối ở trên cái bộ giáp này cũng được làm rất là chi tiết. Nhìn phần nào là nó ra phần đó nha mọi người, chứ nó không phải là làm qua loa đâu. Kể cả ở trên tóc nè, những cái chi tiết nón nè, những cái bện tết tóc lại với nhau cũng làm rất là đẹp. Và một trong những sự tỉ mỉ đó còn thể hiện ở bên dưới cái gót dài nha mọi người. Họ làm cái đế dài tỉ mỉ đến từng cái lỗ nhỏ luôn á. Hay quá trời. Rất chi tiết luôn. Ở đây có một khu vực kiểu giống như là trạm cảm ứng á mọi người, để cho mọi người có thể bấm vô và nhìn thấy những cái binh sĩ này thuộc vào những cái binh đoàn nào. Có thể zoom rất là lớn để xem luôn mọi người. Đó, tha hồ mà coi ha. Rất là nhiều những cái khuôn mặt ở đây. Không gian tiếp theo này còn cho chúng ta thấy những cái tượng đất nung của những người gọi là performer mọi người, những người biểu diễn để phục vụ cho hoàng cung. Ôi, cái này mình không ngờ là ngoài đội quân đất nung thì còn có những cái tượng đất nung của những người trình diễn như thế này. Thời đó thì cũng đã xuất hiện tiền đồng nè và những cái trang sức mọi người ạ. Ở đây có một cái tượng vũ công. Bên kia là tượng của con chó nè, con lạc đà được làm bằng vàng và bằng bạc nữa cơ. Mình đã tham quan xong khu vực trưng bày ở bên trong đó. Bây giờ thì sẽ đi ra lại khu vực cổng để xem có kịp bắt xe để đi qua lăng mộ Tần Thủy Hoàng hay không. Hồi nãy giờ ở trong đó có rất là nhiều cái tư liệu về cái lăng mộ Tần Thủy Hoàng này và làm cho mình rất là tò mò luôn. Phải nhanh chóng đi ra ngoài để bắt kịp cái xe đó. Bây giờ đang là 4 giờ rồi mọi người ha. Mình đã ở trong này cho 4 tiếng đồng hồ rồi. Để mình quay ngang qua cái khu vực lăng mộ Tần Thủy Hoàng cho mọi người coi. Đây, nó có một cái hình dáng kim tự tháp và bị bao phủ lại bởi đất và cây, làm cho nó giống như là một cái quả đồi mọi người ha. Đến nay thì cái khu vực này vẫn chưa có ai dám khai quật mộ cả, do nó có rất là nhiều truyền thuyết gắn liền với lại cái khu mộ này.
Lăng mộ của Tần Thủy Hoàng được cho là bắt đầu xây dựng từ khi ông lên ngôi vào năm 246 trước công nguyên và hoàn thành trong 38 năm ở khu vực chân núi Ly. Buồng lăng mộ chính nằm dưới một gò mộ cao 76 m và có hình dáng gần giống với một kim tự tháp. Cấu trúc của lăng mộ này thì được xây dựng như một cung điện ngầm với vô số những mật thất và hệ thống bắn tên tự động để ngăn chặn những kẻ cướp mộ. Chưa dừng lại ở đó, bên dưới mặt đất của khu lăng mộ còn được bao bọc bởi các dòng sông thủy ngân có nồng độ cao. Còn bên trên thì rực sáng với hệ thống đốt lửa được thắp bằng dầu cá, như tạo thành một bầu trời huyền ảo với những thiên hà. Chu vi của toàn bộ khu vực lăng mộ được đo đạt lên tới 6,3 km, chứng tỏ một cái quy mô khổng lồ của nó. Ngày nay thì các nhà khoa học vẫn chưa dám khai quật sâu vào bên trong của khu lăng mộ này vì công nghệ bảo quản chưa đạt đến trình độ để có thể đảm bảo được việc gìn giữ các cổ vật được nguyên vẹn sau khi chúng được đưa ra khỏi lăng mộ. Minh chứng cho việc này thì là những binh sĩ đất Nung khi vừa được khai quật thì vẫn hiện rõ màu sắc tô vẽ của 3.000 năm trước, nhưng không lâu sau đó thì màu sẽ bị phai ngay lập tức và các nhà khoa học đến nay thì vẫn chưa tìm ra cách để bảo tồn nguyên trạng. Vì vậy mà quá trình khai quật của toàn bộ khu vực lăng mộ Tần Thủy Hoàng vẫn còn phải tiếp tục kéo dài trong những năm sắp tới. Ra khỏi khu vực Binh Mã Dũng thì sẽ có một cái khu phố đồ ăn luôn mọi người ơi. Đây bán quá trời quá đất đồ ăn luôn. Ở đây là kẹo gì đó? À, kẹo sữa mọi người ạ. Đây là kẹo sữa để mình ăn thử một cục. Kẹo sữa marshmallow và có hạt ở trong đó. Ngon ngon. Ồ, phía trước có cha ghi luôn. Đây rất là nhiều quán ăn trà sữa. Đầy đủ ê hề ngoài này ha mọi người. Cái kẹo sữa đó ngon quá cho nên là mình phải quay lại mua một bịch. Giá là 25 tệ mọi người ha. Ăn nó sẽ dẻo dẻo của marshmallow, rồi có vị ngậy của sữa với lại là các cái loại hạt ở trong đó nữa. Wow. Bên đây lại là một con phố ăn uống nữa rồi. Có một cái tượng rất to Binh Mã Dũng ở bên đây. Quá đã ha. Mình đã phát hiện ra cái tiệm mà có cái tượng này là kiểu hoa hỏa sơn thủy liên động trong cái tập series trước mình có quay cho mọi người. Trong đây là bán quà lưu niệm nha mọi người nha. Ai chưa coi có thể mở lại tập Ô Trấn Hàng Châu Tô Châu Thượng Hải coi. Khu phố ẩm thực này thu hút mình quá rồi, không thể rời bước được luôn. À, để xin người ta thử một cái. Đây là một cái bánh kiểu như bánh hạt dẻ mọi người ạ. Có cái hệ thống máy làm ở đây luôn. Wow, ngon quá. Cái lớp bánh ở ngoài rất là giòn, ở bên trong thì béo ngậy của hạt. Ngon. Đây là nguyên một cái miếng bánh bự ha mọi người. Người ta sẽ cắt ra những cái viên nhỏ nhỏ như thế này đây, giống như cái bánh kẹo sữa hồi nãy mình mới mua. Đây nè. À, bên đây anh này đang cắt. Sẽ cắt ra từng thành như thế này. Một cái bánh của nó rất to bên đây luôn á mọi người. Nhìn hấp dẫn ha. Mọi người có đi Trung Quốc thì nhớ mua cái loại này ăn thử nha, rất là ngon luôn. Bên đây lại là bánh hạt dẻ nữa nè, người ta kêu là bánh hạt dẻ. Ý không phải hạt dẻ, mà là bánh walnut là cái gì tự nhiên mình quên ngang người ta. Ốc chó hả? Ốc chó dại mọi người ha. Ôi, ngon quá nè. Bên đây thì có bán các loại nước giống như là chè dưỡng nhan nè, ép lựu nè, bánh chiên nè, hơi nhiều đồ ăn quá. Cái bánh hạt ốc chó này rất là ngon nha mọi người, không phải hạt dẻ nha, hồi nãy mình nói lộn. Ngon lắm, mình mua một hộp rồi. Bên đây có một bà hả, kinh công quá là bự. Đây là kích thước của bà ha, đứa nhỏ có như đây thôi. Quá trời. Cái khu phố siêu nhộn nhịp và siêu nhiều đồ ăn luôn. Bị thu hút quá trời luôn. Quên luôn cái vụ đi tìm lăng mộ Tần Thủy Hoàng luôn mọi người, quên luôn á, quên bén luôn. Lo đi ăn sample của người ta mà no luôn. Ủa chết rồi, hình như là nó không có dẫn ra cái lối hồi nãy thiệt luôn. Bảo vệ chỉ bậy mình rồi. Đây mọi người ơi, cái lối ra từ trong khu vực Binh Mã Dũng nó ra như thế này đây ha. Không có một cái bạn chỉ dẫn nào về cái hướng đi lăng mộ Tần Thủy Hoàng luôn. Ây da. Ở đây người ta bán nông sản, trái lụ với lại trái táo mọi người ạ. Ủa rồi cái hướng đi lăng mộ Tần Thủy Hoàng của tôi đâu?
Rồi alo luôn, toàn là ăn uống không à. Rồi coi bộ là mình bị đẩy đi khá xa rồi, không có đường quay lại luôn rồi. Thôi đành hẹn lăng mộ Tần Thủy Hoàng một dịp khác, có dịp quay lại mình sẽ đi. Vậy thì bài học kinh nghiệm rút ra ở đây là nếu như hồi sáng á, mà mình đi cái lăng mộ Tần Thủy Hoàng trước thì nó sẽ hợp cái cung đường hơn. Người ta sẽ chở mình ra xong rồi vòng lại cổng chính, rồi mình đi vô khu vực Binh Mã Dũng. Còn bây giờ nếu như mà mình đi khu Binh Mã Dũng xong mình đi ra là nó ra luôn cái hướng ăn uống như thế này mọi người ạ. Quá trời là nhộn nhịp luôn. Buôn bán rất là nhiều mặt hàng luôn nha mọi người, có quà lưu niệm nè, đồ ăn thức uống, rồi thấy mấy cô mấy chú ở đây bán trái cây đồ nữa. Mình cũng đã kịp gom một cái bọc trà bá lửa chưa. Đây là lời thú tội ngọt ngào của mình. Ngoài việc bỏ lỡ cái khu lăng mộ Tần Thủy Hoàng thì mình còn bỏ lỡ luôn cái khu cung điện Hoa Thanh. Bây giờ đang là 5 giờ rưỡi rồi, khu cung điện Hoa Thanh chuẩn bị đóng cửa. Nhưng mà mình sẽ bù lại bằng một cái khác, đó chính là show Tây An Thiên Cổ Tình. Nó nằm ở bên phía của cung điện Hoa Thanh luôn. Suất diễn ngày hôm nay mình mua sẽ là khoảng 7 giờ 55 phút tối. Nó có một cái suất sớm hơn là vào lúc 6 giờ mấy á. Nhưng mà hôm nay lo mãi chơi quá cái mình quên mua vé. Thành ra hồi nãy lên coi thì nó còn mấy cái vé VIP giá mắc ơi là mắc luôn. Thành ra là mình phải coi cái show thứ hai, nó hơi trễ hơn một xíu, 7 giờ 55 mọi người ha. Show diễn đó hình như cỡ đâu đó 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ gì đó. Coi xong rồi phóng lên tàu đi về luôn là vừa. Mình đã tìm lại được cái cổng vô hồi sáng, ngay tượng Tần Thủy Hoàng ở trên đây. Và ở phía sau lưng mình mọi người thấy có cái banner không? Nó là cái show diễn mang tên là Huyền Thoại Tiếng Chuông Lạc Đà. Một trong những cái show diễn cũng rất là nổi tiếng mà nhất định phải xem khi đến với Tây An. Tuy nhiên là vào thời điểm mình đến này thì cái show diễn nó đang bị bảo trì mọi người. Show diễn mà cũng bảo trì nữa. Số tụi nó làm sao á. Nó bảo trì các cái dụng cụ diễn đó mọi người. Từ ngày 2 tháng 12 cho tới hết ngày 20 tháng 12. Mà 19 tháng 12 là mình bay về rồi. Suy ra là mình không coi được cái show Huyền Thoại Tiếng Chuông Lạc Đà luôn. Thành ra là mình phải coi cái show Tây An Thiên Cổ Tình bù vào. Ủa? Rồi, bây giờ cái cổng bên đây cũng đóng cửa luôn rồi. Vậy là hy vọng đi coi cái lăng của Tần Thủy Hoàng là bó tay luôn. Đây mọi người, cái lối mình vô hồi sáng đóng cửa mất tiêu luôn rồi. Rồi, vậy là không còn một chút hy vọng nào có thể đi qua được lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Phải hẹn gặp lăng mộ Tần Thủy Hoàng lần sau rồi. Đây là bức tượng Tần Thủy Hoàng hồi sáng lúc mà chúng ta vô nè. Rồi bây giờ không còn bất kỳ một cái lưu luyến nào nữa. Mình quay lại khu vực xe bus hồi sáng để đón chuyến 613 về lại khu vực bến tàu, cũng là khu vực Hoa Thanh Cung hay là Hoa Thanh Trì đó mọi người ha. Đây chuyến 613 vừa đáp luôn, leo lên thôi. Không hiểu sao nhưng mà cái khu vực này làm cho mình gợi nhớ tới Nara ở bên Nhật Bản dễ sợ luôn á mọi người. Không khí sao mà nó cứ giống kiểu gì đó ta. Mình cũng không hiểu sao nữa, còn cái không khí là cho mình rất là nhớ Nara luôn. Chắc là do nó cũng có núi rồi, cái vùng đồng bằng nhìn lên thấy núi như thế này, y chang cái không khí ở Nara luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đi qua bên Hoa Thanh Trì, hay là Hoa Thanh Cung, hay là cung điện Hoa Thanh. Ở phía trước này có một cái tượng của Dương Quý Phi với lại Đường Minh Hoàng. Một trong những cái chuyện tình rất là nổi tiếng trong lịch sử của Trung Hoa mà có rất là nhiều bộ phim đã dựng thành. Wow. Hai người đang nhảy múa đang vào nhau. Wow, ở phía xa xa kia có một cái mặt trăng rất tròn luôn. Mình không để ý hôm nay là đêm trăng tròn. Ôi, hy vọng hôm nay đêm trăng tròn kết hợp với show diễn Tây An Thiên Cổ Tình sẽ làm lên một cái không khí thật là lãng mạn. Mình vẫn quá là mê cái tượng này mọi người, đẹp quá à. Rất là mềm mại luôn ha. Dương Quý Phi và Đường Minh Hoàng đang nhảy múa. Người ta gọi là gì ta? Vũ điệu nghe thường hả? Có rất là nhiều những cái nhạc công và vũ công, quan viên đang ở phía dưới của cái bệ này. Bây giờ đang là khoảng 5 giờ rưỡi mọi người ha. Cũng quá là trễ để có thể tham quan được cung điện Hoa Thanh. Giờ này người ta cũng đóng cửa rồi. Hôm nay mình xếp lịch trình hơi bị sai một xíu. Cho nên nếu như mọi người có đi khám phá cái khu vực này thì mọi người nhớ đi vào buổi sáng thì hãy đi thật là sớm nha. Hồi sáng mình ỷ y tới 10 giờ mình mới bắt đầu đi lận. Thì tới đây đã khoảng là 12 giờ rồi.
Đi vô đội quân Đất Nung ở trỏng cho 4 tiếng đồng hồ xong là hết giờ, hết ngày, hết tháng luôn. Không có chơi được ở những cái khu vực khác. Mọi người có đi thì rút kinh nghiệm của mình ha. Ngay dưới khu vực chân núi này ở phía trên kia là cung điện Hoa Thanh. Ôi quá là đẹp luôn. Không sao, mình sẽ hẹn một lần gần nhất quay lại. Bây giờ thì mình sẽ đi tìm đường đến cái show diễn Tây An Thiên Cổ Tình. Hình như ở đâu đó bên đây để lấy vé và ngồi chờ. Hoàng hôn đang xuống rất đẹp luôn mọi người. Và cái chấm trắng trắng ở đây, đây nè, là mặt trăng nha mọi người. Mặt trăng hôm nay tròn ghê. Đây là cái lối vô của cung điện Hoa Thanh. Mình vẫn đang rất là hoang mang lắm, không biết là cái show nó sẽ diễn ra ở bên nào. Để mình đi tìm thử. Trời ơi, đẹp quá. Bên trên kia có một cái dọc đường mua bán đồ ăn thức uống. Họ có bán cả mền, những cái mền ở trên Đà Lạt đó mọi người. Rồi những cái áo ấm nữa nha. Ở khu vực này mùa này người ta có cho thuê áo nè mọi người. Cỡ 30 đến 100 tệ cho một lần thuê ha. Còn ở ngoài này là cái khu vực mua vé vô cung điện với lại mua vé của cái show luôn ha mọi người. Hồi nãy mình sợ hết vé cho nên là mình đã mua vé online. Ở bên phía tay trái sẽ là cái chỗ bán vé của cái show Tây An Thiên Cổ Tình ha. Còn ở bên phía tay phải này sẽ là chỗ bán vé để vào cung điện Hoa Thanh Trì. Cung điện này thì mở cửa từ lúc 7 giờ sáng cho tới 5 giờ 30 chiều là đóng cửa mọi người hen. Mình vừa xếp hàng và lấy xong vé của show Tây An Thiên Cổ Tình mọi người ha. Giá vé của mình trong ngày hôm nay là 368 tệ cho một cái khu vực trung tâm ở dãy B. Đây, cái vé này mình mua online ở trên mạng nha. Mình đã đặt trước khi mà hồi sáng này mình còn ở bên Binh Mã Dũng. Mình sẽ để cái link ở bên dưới cho mọi người tham khảo. Các cái suất diễn cũng như là giá vé của từng cái hạng vé như thế nào thì mọi người coi cái link ở bên dưới nha. Show diễn mình xem ngày hôm nay sẽ vào lúc 7 giờ 55 phút tối. Giống như mình có nói với mọi người lúc nãy là mình bị lỡ cái show đầu vào lúc 6 giờ mấy. Cho nên nếu như mọi người muốn coi sớm thì có thể tìm cái show đó ở bên cái đường link bên dưới mình đang để ha. Hôm nay thì khá là tiếc mình chưa có tham quan kịp cung điện Hoa Thanh. Nhưng mà không sao, mình sẽ bù lại bằng cái show diễn Tây An Thiên Cổ Tình. Hy vọng sẽ hay. Trong lúc chờ vào show thì mình làm một cái on đen 3 cây mọi người ơi, 3 cây 15 tệ ha. Giá bán khá là cao á, nhưng mà ở trên này là phải chịu thôi. Lạnh quá trời. Để tay ở đây cho nó ấm. Mọi người có đi mùa đông thì nhớ đem theo mấy cái túi gọi là gì ta? Túi ấm á mọi người, nắm trong tay thì khá là ấm nha. Ở trên đây mình thấy người ta cũng có bán nữa nè, nhưng mà cái này mình chuẩn bị trước rồi. Trước khi vào show thì chúng ta sẽ phải xếp hàng theo cái ghế ngồi mọi người ha. Chờ người ta sẽ dẫn chúng ta vào. Bây giờ đang là khoảng đâu đó 7 giờ. Bây giờ mình sẽ đi vô khu vực chỗ ngồi nè mọi người. Đứng chờ nãy giờ cũng hơi lâu á, chắc cỡ 25 phút. Trời quá trời lạnh luôn, tê tái tâm hồn. Show diễn này thì kể về câu chuyện tình yêu giữa hoàng đế Đường Minh Hoàng và Dương Quý Phi dưới thời Đường. Được chia thành 9 chương khác nhau, bắt đầu từ khi Dương Quý Phi được tuyển vào cung làm phi tử với những phân đoạn tình cảm lãng mạn, cho đến những sóng gió binh biến phải chia ly và tương phùng ở hồi kết trong ký ức của nhà vua. Truyền颂永远不朽的长恨。杨家有女初长成，养在身。
春从春游，夜转夜。也从此走向成熟和繁荣。这场破坏性极大的安史之乱，不仅使辉煌的长安城坍塌于一片火海之中，也使大唐盛世从此不再。仙境中重逢相见，恩爱到永远。
Vừa mới hết show diễn rồi mọi người ơi, và đây là tình trạng của mình. Lạnh dã man luôn. Show diễn ngay dưới cái vách núi luôn mọi người, cho nên là thiên nhiên bao phủ, gió lùa từng cơn. Một show diễn siêu hay luôn mọi người. Dàn dựng rất là đẹp luôn và công phu. Cái show diễn này nó diễn ngay dưới cái chân núi luôn mọi người. Mình không hình dung được là cái bối cảnh nó như vậy luôn á. Phía sau phong nền là nguyên một cái núi, người ta chiếu laser với lại đèn ở trên đó. Đẹp dã man luôn. Show diễn diễn ra cỡ 1 tiếng đồng hồ mọi người ha. Mà lạnh quá. Trời ơi. Mình kiểu mình cũng biết là nó diễn ngoài trời đó, mà mình không nghĩ là nhiệt độ giờ này nó lại lạnh như vậy. Bây giờ đang là âm 3 độ. Bây giờ là phải đi ra lại bến tàu, hơn là bến tàu ngay đây luôn, xuống cái là tới. Mình đã xuống từ trạm tàu rồi mọi người ơi. Lạnh muốn quéo luôn. Và có vẻ là mình đã ngồi coi show trong cái nhiệt độ trừ 1 độ C, âm 1 độ C 1 tiếng đồng hồ. Lạnh muốn xỉu luôn. Hôm nay đem đúng cái khăn này, không có đem bao tay, không có đem cái đồ bịt lỗ tai luôn. Ngồi coi mà hai cái lỗ tai nó đỏ lên. Dã man. Trải nghiệm thú vị. Hello, chào buổi sáng mọi người. Hôm nay thì mình đang có mặt tại ga Bắc Tây An để chuẩn bị đi tàu cao tốc qua thành phố Lạc Dương. Lạc Dương là một thành phố rất gần Tây An luôn. Đi tàu cao tốc khoảng đâu đó 1 tiếng 20 phút là tới. Và đây cũng là một trong tứ đại cố đô mà mình sẽ có dịp khám phá trong cái chuyến đi Tây An lần này. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.